cái này kẹo không lắm, kẹo không lắm đâu. Ăn, ăn đâu. Kẹo gì đấy? Kẹo gì mà dài thế? Dài thế. Kéo sao nào? Wow. Kéo sao nào? Wow. Sao Ngọc Anh nhân mặt thế? Chua. Chua? Kéo này nó bị chua. Ngẩng mặt lên để xem nào. Ôi chua quá. Kéo này có những màu gì nhỉ? Màu gì đây? Màu cá. Đúng không? Chị phải bảo màu trước thì em mới biết được. Màu xanh lá. Màu trái cá. Đâu, màu xanh lá đâu? Màu trái cá. À, màu xanh lá đấy á. Màu xanh biển. Màu xanh biển. Màu xanh nước biển. Màu vàng. Màu vàng. Chua chua. Cái này có tất cả mấy màu ấy nhỉ? Khoảng có 5 màu. 5 màu à? Là những màu gì? Vừa đã xong. Là những màu gì hả Ngọc Anh? Là màu trắng. Màu trắng này, màu gì nữa? Màu trắng. Và chua. Màu gì? Màu trắng. Màu gì đây? Màu trắng. Màu đỏ. Màu đỏ. À màu đỏ. Màu gì nữa? Màu đỏ. Đưa dịch lên, mẹ nhìn xem nào. Wow. Đúng là kiểu cầu vồng. Chụp chút à? Nó có màu sắc của cầu vồng à? Thôi tạm dừng ăn để học các quả đã xem nào. Chị Tâm dạy em các quả nào. Đâu Ngọc Anh đâu? Ngừng bật lên để xem nào. Ngon không? Ngon. Ăn ngon nè. Con có thích không? Thích. Nó có vị gì? Chua. À chết à. Mẹ đang hỏi là nó có vị gì? Chua. Chua. Ngọt. Chua hay ngọt? Chua. Ngừng bật lên để xem nào. Chua. Chua. Chua á? Ủa chua quá. Quả cà chua. Quả cà chua. À, quả cà chua này. Quả na. Quả na này. Quả gì đây? Quả gì đâu? Em đã biết đâu mà hỏi. Quả thanh long. Quả gì đây? Đây đây đây. Đây á. À, quả cà rốt. Quả gì đây? Quả gì? Dưa hấu. À, dưa hấu, đúng rồi. Quả gì đây? Này. Quả mít. Quả gì? À, quả mít. Quả gì đây? Quả hành tây. Quả hành tây. Quả hành tây. Bạch nhánh. À đúng rồi, giỏi thế. Bạch cà chua đâu? Bạch chớ chớ này. Bạch thanh long đâu? Bạch cam đâu này? Rồi. Bạch cà rốt đâu? Cà rốt này. Bạch dưa hấu đâu? Bạch dưa hấu. Rồi. Bạch na đâu? Bạch na này. Rồi. Đâu bạch na đâu? Bạch na đây. Bạch na đây. Bạch mít đâu? Bạch mít. Mít đâu? Bạch mít. Đúng rồi. Thế quả nhãn đâu? Quả nhánh. Quả nhãn đâu nhỉ? Cà chua đâu? Cà chua. Cà chua đâu? Cà chua. Cà rốt. Cà rốt đâu? Cà rốt. Cà rốt. Đúng rồi. Cà rốt. Cà rốt. Đúng rồi. Mí. Mí. Ôi giỏi quá. Lẩu. Chưa hấu. Đúng rồi. Cà nhãn. Cà nhánh. Cà nhánh. Rồi.